베트남 전용 잘 아십니까? Được biết là trong nhà máy điện của nhà máy phát điện của mình thì có khoảng bao nhiêu cái động cơ? biết 485 cái 185 khách. 100입니까? có công tư khoảng 20 cái Dạ. 485 công tư 20 그 아마 20개 내외에 될게요. 제가 아침에 저도 궁금해서 한번 아침에 출근하기 전에 AI한테 물어봤어요. 화력발전소에 전동기 개수가 얼마나 되냐 물어보니까 그러니까 여기가 800MW잖아요 최대. Sáng nay thì thầy cũng tò mò nên là trước khi đi làm thầy có hỏi AI là trong một cái nhà máy thủy điện thì khoảng bao nhiêu động cơ. Của bên mình là công suất là đến 800 MW. Cao nhất 702 702. 702. 어쨌든 그래서 AI 답은 약 500에서 1000MW 사이에 500에서 1000MW 있는 발전소에 약 300에서 500대 정도의 전기가 있다고 합니다. Nhưng mà câu trả lời của AI thì nó trả lời là 300 đến từ 500 đến 800 MW. Một cái nhà máy phát điện thì nó khoảng có khoảng 500 trên 500 cái động cơ. 어쨌든 많은 전동기 발전소 들어와 있고요. 혹시 그 전동기 중에서 한국에서 온 전동기 그러니까 메이커가 한국인 거 보셨습니까? Thường là trong một cái nhà máy điện thì nó cũng khá là nhiều động cơ ấy. Nhưng mà mọi người có biết trong nhà máy của mình thì có sử dụng động cơ của Hàn Quốc không ạ? Có hãng nào của Hàn Quốc không? Hyundai thì Hyosung Hyundai랑 효성거 현대하고 성과요. 주로 대형 전동기가 지금 여기 지금 한 500마력 이상 되는 큰 전동기가 주로 어디 거예요? 그러니까 뭐 những cái động cơ loại lớn thì động cơ trên 500 mã lực ấy, thì là của mình là CEP나? nào ạ? CEP나 아니면 thường là của Hyundai 보통 현대 거. 현대 거예요. 현대 거면 그래도 다행입니다. Nếu là của Hyundai thì là có. 하여튼 오늘은 그 전동기에 대해서 뭐 대형 전동기 구조까지는 제가 여기서는 안 다루고요. 일반적으로 우리가 현장에서 많이 사용하고 있는 중소형 전동기에 대해서 좀 다뤄보고요. Thì hôm nay bài của thầy thì sẽ giảng về động cơ và sẽ hầu hết là các cái động cơ có nhiều trong nhà máy nhiệt điện, là động cơ loại chung đến loại nhỏ. 그냥 모터에서 Thầy không có trong bài giảng. 전동기 발생되는 문제점에 대한 트러블 시스템 어떻게 하는 건지 좀 확인해 보고요. Đầu tiên là cả mục lục ngày hôm nay thì đầu tiên mình sẽ có là tổng quan về động cơ này. 일단 전동기의 프리벤티브 메인테넌스에 대해서 Thứ hai 말씀드리겠습니다. là xử lý các cái sự cố khi bị của động cơ, và thứ ba là bảo trì phòng ngừa những cái sự cố động cơ. 그리고 시간이 되면 전동기 고장사에 대해서 좀 논의를 하고요. Nếu mà còn thời gian thì cuối cùng thì thầy sẽ giảng một phần về các cái sự cố thực tế. 원래 이 시간은 그 전동기에만 국한된 게 아니라 전기 설비에 대한 트러블 슈팅 시간인 걸로 제가 알고 있는데 주로 전동기에 포인트를 맞췄습니다. Nghĩa là bài lúc đầu thì thiết kế bài giảng có cả một phần về điện nữa, nhưng mà hôm nay thầy sẽ có bớt chủ yếu về động cơ hơn, là cái phần quan trọng hơn. 시간이 더 여유가 있다면 지난 발전기 고장사에 대해서 좀 논의를 하겠습니다. Thì nếu mà còn thời gian thì thầy sẽ giảng thêm một chút về các cái sự cố thực tế. 네, 먼저 발전기의 구조하고 운영에 대해서 말씀드리겠습니다. 전동기. Tiếp theo là thầy sẽ phần đầu tiên là sẽ giảng về tổng quan về động cơ, nó sẽ có cấu trúc và cái vận hành động cơ như thế nào. 일반적으로 우리 전동기의 구조입니다. Thì đây là cái hình ảnh của một cái cấu trúc cơ bản của động cơ. 물론 메이커에 따라 조금씩 차이는 있습니다만 일반적으로 다 이런 그림을 가지고 있고요. Thường là nó cũng tùy theo hãng, nhưng mà cơ bản là mỗi cái động cơ nó sẽ có những cái phần như thế này. 우리가 외압으로 보이는 부분은 프레임이라고 우리가 보시면 되고요. Bên ngoài cùng thì mình có thể hiểu cái đầu tiên là cái frame, là cái vỏ. 맨 끝단에 이제 냉각유랑 팬이 있고 Ở cuối đầu cuối thì sẽ có quạt làm mát.
지금 가운데에는 휴전자가 있습니다. ở giữa thì là sẽ có 지금 여기 각각 세 가지 구분이 안 돼 있는데 지금 이 부분은 지금 고정자 부분이 되겠습니다. ở bên cạnh thì sẽ có là stator 뭐죠? 네, 스테이트. là stator là cái dây quấn stator. 그리고 현장에서 많이 쓰고 있는 전동기는 잘 아시다시피 유도 전동기고요. thì ở 유전 유도 전동기. 찾아보겠습니다. đầu tiên là ở hiện trường mình hay có là một là động cơ di truyền. 유도 전동기 그 다음에 특별하게 아까 속도 조정이나 이런 것들이 필요하면 농협 공기 전동기 사용하기도 하는데 tức là nó sẽ để động cơ là để chuyển động đấy. 일반적으로 유도 전동기, 그다음에 농협 유도 전동기, Động cơ và động cơ có một loại là động cơ lồng sóc. 휴전자의 건선이 이게 하나의 그 고무로 되어 있는 그런 동 cái stator của nó sẽ 예, 휴전자에 cái stator winding 네. cái winding của nó sẽ thành một cái lồng như thế này. 좀 더 분해를 좀 보겠습니다. 이게 펜 하나가 있고요. Vào đây là cái bảng chi tiết rõ hơn về bộ phận ở bên trong. 일단 냉각팬이 있고요. Đầu tiên ở cuối là sẽ có cái quạt làm mát. 여기 이게 프레임 부분입니다. Ở cái phần thầy điều chỉ là cái vỏ của động cơ. 내부에 이런 식으로 지금 이렇게 건선이 지금 담겨져 있습니다. Ở giữa là sẽ có cuộn dây starter. 근데 이 부분이 휴전자 부분인데요. Cái phần màu xanh là cái phần chuyển động quay ạ. 보통 우리가 학교에서 배울 때는 휴전자에 건선이 있는 것을 이렇게 지금 우리가 학교에서 배우는데 Thường là cái phần cuộn quay đấy thì nếu mà mình học ở trường thì cũng sẽ có bảo trong đấy nó cũng sẽ có một cái cuộn dây starter đúng không ạ? 이 농형 유도전동기 이와 같이 휴전자를 건선과 그 몸체를 하나의 건선과 이 철심을 하나의 몸체로 이렇게 만들어서 Cái này thì cái kho với là cái stator của nó thì là thành một khối với nhau luôn ạ. 전과 고장도 별로 안 나기 때문에 현장에서는 한 80% 이상이 농형 유도전동기를 사용하고 있습니다. Thì khi mà dùng cái loại mà có lưu thông kho tức là nó thành một khối với nhau thì nó sẽ ít hỏng hóc ở ngoài hiện trường hơn. 네, 그다음에 양 끝깔에 이제 그 휴전자를 지지하기 위한 배열이 달려 있고요. Ở phía bên hai đầu thì nó sẽ có bearing là cái gioăng ở hai bên đầu giữ cho cái cuộn quay này. 그다음에 이제 브라켓가 있습니다. Và cuối cùng là cái bracket. 좀 더 깊이 들어가서 지금 아까 지금 휴전자의 구조를 지금 앞에서 휴전자가 지금 이렇게 단순히 봤을 때 하나의 그냥 딱 이렇게 Và sẽ hình tiếp 하나의 theo 섞어놓은 소리밖에 안 보입니다. cái hình tiếp theo sẽ là cái hình kỹ hơn của cái lưu thông kho này là cái cuộn lõi. 휴전자 구조를 좀 더 자세히 살펴보면은 이런 식으로 동공을 이용해서 Nhìn vào bên trong thì sẽ thấy nó có các cái bộ phận rời ra như trên hình này. 양쪽에서 지금 Nó sẽ có một cái lồng ở bên ngoài như vậy. 양쪽에 있는 부분이 단락한 부분이 소트링입니다. 단락한 링 Nó sẽ có hai cái ring, 소트링. cái ring ở bên đầu hai cái lồng. 그다음에 이 소트링 옆에 나와 있는 부분은 휴전자의 냉각을 위한 팬 역할을 하는 그런 Ở sau hai cái ring hai cái đầu tròn đấy thì sẽ có những cái đoạn thừa ra thì nó sẽ có tác dụng giống như là cái quả mát ở trong. 메이커에 따라서는 이렇게 양쪽에 브라켓을 갖다 이렇게 엔드벨이라고 부릅니다. Tùy từng hãng thì trước cái bracket thì nó sẽ có một cái end bell, một cái chuông cuối như thế kia. 실제적으로 로타를 제작할 때는 이와 같이 그 철심을 똑같이 우리 전기를 만들 때처럼 자석의 통로를 만들고 철심을 갖다가 압축을 해서 이런 식으로 만드는 거기에 이제 이런 공공을 Nó 집어넣어서 cũng 이제 giống cái 선전자를 winding 만듭니다. ở cái cuộn ở đây thì nó cũng sẽ là winding 압축해서 아니 철심을 연장 겹쳐서 압축을 하고 nó cũng sẽ là từng cái dây kim loại của nó nén chặt vào để trở thành một cái nối cơ để của winding. Nó sẽ trở thành một cái winding. 구조 벌써 들어왔습니까? Mọi người nhìn thế này là mình biết là các cái cấu trúc ở trong một cái máy động cơ như nào. 이제 그 고정자와 휴전자를 제작하는 과정을 잠깐 살펴보겠습니다. Đây là cái
xuất của Taylor Carburetor. 얘가 수심을 이제 여러 장 겹쳐 내서 얘가 지금 고정자 틀을 만들고요. Đầu tiên là sẽ 철심, 하나씩 겹쳐난다고, 쌓는다고. 쌓는 거, 이렇게 쌓는 거. 네. Nó sẽ là từng cái tấm rồi họ chồng lên nhau như thế này tạo thành một cái lớp ống. 얘가 참 거기다 이제 전선을 이렇게 하나하나 감아서 집어넣어서 Sau 이렇게 đấy thì nó 만들거든요. sẽ cuốn dây vào bên trong. 그 다음에 힐을 구성하고 이제 저렴물을 Sẽ cuối là cố định, sau đó thì sẽ là cuốn các cái phần cách điện ạ. 이렇게 해서 이제 나중에 저렴체 바니쉬에 집어넣으면 하나의 고정자가 되는 겁니다. 바니쉬는 바니쉬 함에 저걸 넣어서 통에서 저는 sau đấy nó sẽ cho vào một cái frame, cái vỏ thì nó sẽ tạo thành một cái động cơ ạ. 요즘 현장도 마찬가지로 같은 철심을 적중해서 앞으로 이렇게 합니다. 쌓는 네. cái rotor thì nó cũng vậy, là nó sẽ là xếp từng cái tấm mỏng lên với nhau như này. 물론 여기 휴전자에도 이러한 건선이 들어가야 되는데 굳이 휴전자에는 우리가 농형 전동기는 굳이 이렇게 안 만들어도 되기 때문에 아까 여기처럼 이런 식으로 동봉을 이용해서 Cái rotor 네. thì nó lại không là phải là cuộn dây, nó sẽ là từng cái lồng giống như cái hình trước thầy có chỉ trong mình. 양쪽에 이런 식으로 전락판을 붙이고 하나 쏟들이는 붙여서 Ở cuối thì nó sẽ có hai cái ring để cố định lại. 마치 저런 합니다. Trong cuối cùng thì sẽ là có quấn chất cách điện ở bên ngoài. 그다음에 이제 휴전자의 방향성을 잡아야 되는데요. 휴전자가 정상적으로 휴전할 수 있도록 이제 밸런스 잘 잡아야 되는데 Và quan trọng là mình phải giữ được độ cân bằng khi mà quay. 주로 어떤 회사에 따라서 다른 어떤 경우는 이쪽에 날개 틀에 따라서는 잘라서 바란싱을 하는 경우도 있고 휴전자에다 어떤 부착물을 붙여서 바란싱을 잡는 경우도 있습니다. 뭐가 붙여져요? 쇳덩어리 그 날개 붙이거나. 날개에다가 쇳덩어리 붙여서 이제 바란싱을 잡는 거예요. Tùy từng hãng thì có hãng thì họ Odin 여기 날개. họ sẽ gắn những tấm kim loại và những cái viền ở bên dưới này để giữ được cái cân bằng của quay. 못하는 크게 우리가 전동기와 같이 프레임과 스테이터 코어와 휴전자 Thì ở 짝도 나눌 수가 있습니다. cấu trúc của động cơ thì nó cũng giống như vừa nãy thầy có nói, thì đầu tiên là có cái frame, cái khung ạ, xong rồi sẽ đến cái lõi stator. 제작 과정은 참조하시면 될 것 같고요. Và đây là cái quá trình sản xuất, mọi người có thể xem qua tài liệu của thầy. Sau đấy thì sẽ có dây, sẽ có lõi, có winding. 네. 그다음에 이제 우리가 전동기에는 프레임 규격이라는 게 있습니다. Thì đây là có cái 네, 프레임 규격은 우리가 그 IEC 스탠다드에 의한 방법과 và có hai cách để phân loại cái vỏ bên 네마 ngoài. 스탠다드에 의한 방법이 있습니다. Có hai cách, một là sẽ dùng cái tiêu chuẩn của IEC, hai là tiêu chuẩn của NEMA. 네, IEC는 저 단위가 밀리미터고 미터폼을 사용하고 있고요. Ở trên thì IEC nó sẽ dùng là mm, 네, 네마는 인치를 사용하고 있습니다. NEMA thì nó sẽ dùng là inch. 그래서 여기서 나타내는 이 80L이나 90L은 여기서 저기 끝에서부터 발바닥에서부터 저기 축가기의 높이를 나타내고 있습니다. Thì cái 80M hay là 90L ấy, thì nó sẽ là cái khoảng cách từ cái chân của động cơ cho đến giữa tâm của động cơ. 그다음에 여기 숫자 뒤에 붙어있는 M이나 LS는 랭스 전동기 길이를 나타내고 있습니다. Cái tàu số 80 hay 90 thì là cái độ cao từ chân cho đến tâm, còn đâu chữ M và chữ L là độ dài của cái động cơ. 아니 네마 방법하고 IEC 방법하고 이 일체하고 미리로 나타나기 때문에 네마 우리가 전동기를 오더를 낼 때 프레임 난방을 딱 지정해주면 그 프레임에 맞춰서 이제 전동기가 제작이 됩니다. Còn NEMA thì nó là in ấy. Thì cái tiêu chuẩn này là để khi mà mình đặt động cơ ấy, thì mình sẽ đặt theo cái tiêu chuẩn. Khi mà mình đặt theo cái thông số này thì nhà sản
그 이와 같이 근데 이제 단위가 다르기 때문에 이와 같이 환산할 수가 있습니다. 내막 구역을 IEEE 구역으로 환산할 수가 있는데 Rồi cái tiêu chuẩn NEMA thì bởi vì nó là in ý, thì nó cũng có thể đổi trở lại ngược thành tiêu chuẩn của IEC. 네, 이와 같이 4로 나누고 곱하기 20.4를 하면 이제 미리로 나타낼 수가 있습니다. Cái công thức ở dưới ấy, thì có thể chia ra được 182T thì nó sẽ chia 18 chia cho 4 nhân với 25.4 thì sẽ ra được mini. 근데 내막 구역에서는 이 끝자리 2란 끝자리 2가 실질적으로 이 발바닥에 볼트와 볼트 사이 구멍 간격을 나타내습니다. Cái số cuối cùng ấy, là số 2 thì nó sẽ là khoảng cách cũng mong tiếp thể á. 네, 발바닥에 그 Ở cái ở 구멍과 구멍 nó 사이 sẽ là cái 간격. khoảng cách giữa hai cái lỗ ở hai cái chân của động cơ. 네, 다음에는 그 전동기 운전에 있어서 중요한 전원 등급과 템플의 온도 상승에 대해서 말씀드리겠습니다. Rồi tiếp theo sẽ là cái cấp cách điện cũng như là độ tăng nhiệt của động cơ. 우리 전동기 전원 등급은 다 알고 계시죠? 전원 등급에 따라 온도 기준을 다 알고 계시죠? Nghĩa là tùy theo cái động cơ khác nhau mà nhiệt độ nó khác nhau mọi người đều biết đúng không? 근데 그 온도 모든 저렴물에 대한 온도 상승 등급이 있어가지고 한국 기준이 있어가지고 전동기를 운전하면서 어떠한 경우에도 그 온도를 넘기지 않도록 이렇게 운전을 해야 Tại vì 됩니다. mỗi cái động cơ thì cái chất cách điện của nó là sẽ có một cái mức chịu nhiệt khác nhau. Thế nên khi mà mình vận hành động cơ thì mình không được vận hành quá cái mức chịu nhiệt của những cái chất cách điện ở bên trong động cơ. 그 온도를 넘겨서 운전하는 순간 전동기 수명이 절반으로 줄어듭니다. Nếu mà mình vận hành động cơ ở cái nhiệt độ mà quá so với nhiệt độ mà những cái chất cách điện nó chịu được thì gần như là tuổi thọ nó sẽ giảm một nửa. 우리가 저렴물에 대한 허용 온도는 이와 같이 YAGC 이렇게 나타낼 수가 있습니다. Cái cấp cách điện và nhiệt độ cho phép tối đa thì có thể mình thấy là nó có ba cấp giống như cái bảng nhé. 우리가 F등급을 FBA đó. F등급의 최고 온도 허용 온도는 155도인데요. Ví dụ như là cấp F thì có thể chịu được nhiệt độ cao nhất là 155 độ. 실질적으로 이 155도의 허용 온도는 여기에 지금 주변 온도로 40도를 기준으로 해가지고 실질적으로 이 온도가 상승할 수 있는 기준은 155도에서 40도를 뺀 105도 온도 상승이 가능합니다. Thì thường là nếu mà lấy nhiệt độ bên ngoài môi trường là 40 độ chẳng hạn thì nếu mà để lên là 155 độ thì mình phải trừ là cái mức tăng nhiệt độ là bằng 155 trừ đi 40 là còn 115, mức tăng có thể tăng được 115 độ. 이와 같이 B등급을 예를 들면은 Ví dụ như B등급의 là cấp B chẳng hạn. 허용 온도가 130도고요. Ví dụ như là cấp nhiệt độ cấp B thì có thể chịu được nhiệt là 130 độ là cao nhất. 그 주변 온도가 40도를 봤을 때 Nếu mà nhiệt độ môi trường xung quanh là 40 độ chẳng hạn. 이 전동기의 온도 상승 한도는 불타티는 80도입니다. Thì cái mức có thể tăng nhiệt độ cao nhất của cái động cơ là 80 độ. 여기는 현장의 설계 온도가 얼마나 되어 있죠? Nhiệt độ môi trường xung quanh của bên mình đang để là bao nhiêu ạ? Khi mà vận hành cái máy. Dạ. Tùy loại một số động cơ nó nằm trong điều hòa nó sẽ hay hơn cái điều hòa. 환경이 모터마다 달라요. 어떤 모터는 그 에어컨 있는 공간에 있을 수도 있고 어떤 모터는 밖에 있을 수도 있고. Tiêu chuẩn này nó 아니 근데 이 건물을 설계할 때 이 건물은 정상 운전 중에 한여름에도 몇 도까지 올라가서 설계가 되어 있다 이런 게 상당히 기준이 다 있거든요. Tại vì theo thầy biết thì thường là khi mà thiết kế cái tòa nhà của nhà máy phát điện ấy, thì nó sẽ có tiêu chuẩn nhiệt độ là kể cả mùa hè nó cũng không được tăng đến quá bao nhiêu độ chẳng hạn, nghĩa là nhiệt độ cao nhất có thể của cái tòa nhà của mình ấy. động cơ này là chủ yếu nằm bên ngoài môi trường gì ạ? 네, 얘는 보통 건물 안에 있지 않고 밖에 야외에 있어서 그래서 환경마다 다르고. CEP가 밖에 있습니까? CEP가 밖에 있어요. CEP của mình ở ngoài ạ. CEP ạ. CEP가
CP가 바로 컨덴서 앞에 컨덴서 맨 천국문을 바닥에 있었거든요. Dạ. Trong Không biết trung trong tâm. cái này nó CP nó 안에 있어요. CP는 천국문 맨 밑바닥에 있어요. 제가 알고 있으니까 Để 그런 것들은 CP thì nó ở bên trong nó để đặt ở thu viện thì 있어요. 서군 건물에 맨 Nó sẽ đặt 밑바닥에 ở trong 있어요. cái tòa nhà có thu 바닥에 viện. 있어요. Đúng không 그다음에 그 위층에 저기 BFP가 있을 것이고 ạ? Ở bên trên thì nó cũng có BFP. Nhưng không một vài những cái động cơ nó vẫn nằm ở trong nhà. đồng cơ bên dưới thôi. Có như là đồng cơ Còn những động cơ khác thì ở ngoài đúng không ạ? 초빈 전동기만 안 있고 밖에 있는 게 더 많대요. 밖에 있는 게 뭐가 있어요? CP 아니죠. 바닷물 끌어올리는 CWP 바닷물 끌어올리는 펌프 전동기 Động cơ của ví dụ động cơ ở ngoài sẽ là những cái động cơ ví dụ là của máy bơm nước biển vào đúng không ạ? Thì là ở ngoài. Ý để nó vẫn hứng. Còn có những cái của ứng muốn. Đấy là khu nào cũng thế. Đấy. Ở đây thì ở bên ngoài còn khỏi mình còn khỏi mặt đấy. 연기 팬. 밑에 전동기도 밖에 있고. 근데 지금 여기까지 그 베트남의 외교 온도가 한여름에는 몇 도까지 올라가요? Ở đây thường ở bên ngoài mùa hè của mình đặc biệt nhiệt độ cao nhất khoảng bao nhiêu ạ? Nếu mà 38도에서 40도. 그러면 거의 여기까지 올라가는 수준이네요. Thế thì gần như là nó sẽ bằng cái nhiệt độ thầy đang chỉ là nhiệt độ cao nhất ngoài môi trường của 40 độ được. 이런 경우에는 어쨌든 간에 이게 대기 온도가 40도, 50도가 되면은 이 전등기의 허용 온도는 가서 끌어가다가 70도가 되는 거예요. 그러니까 부하를 걸어가지고 부하를 걸린 전등기에 전류가 흐르니까 열이 발생하잖아요. 그게 더 올라갈 수 있는 이제 한도가 70도인 거죠. Thế thì tại vì ở bên ngoài môi trường của mình khá là nóng rồi nên cái mức mà có thể khi mà nó hoạt động nó tăng nhiệt độ lên thì nó sẽ bị ít đi. Những nơi nào khác nó mát hơn thì mình đã đến 40 độ rồi thì ví dụ kể cả động cơ cấp B nó cũng có thể khi hoạt động nó chỉ được tăng trong vòng 80 độ nữa thôi. 혹시 전동기 설계가 주변 온도를 더 높게 혹시 고려해서 설계가 된 게 있습니까? Khi mà mình thiết kế cái động cơ là mình có thiết kế là để nhiệt độ của tính nhiệt độ môi trường bên ngoài cao hơn hay không ạ? 보통 이제 명판에 보면 보통 명판은 특수한 경우는 명판에 이렇게 이 전동기는 주변 온도 50도가 예를 들어가지고 50도에서 운전이 가능한 설계가 되어 있다 이런 식으로 명시가 되어 있어요. Ví dụ là có khi mà mình thiết kế động cơ hoặc mình đặt động cơ ấy thì nó sẽ ví dụ nó sẽ ghi ở bên ngoài luôn là cái động cơ này nó sẽ hoạt động ở trong cái môi trường có thể cao lên đến 50 độ chẳng hạn. Là ngay khi thiết kế và khi đặt thì mình đã đặt các loại động cơ đặc trưng trong môi trường nóng rồi. Thì bên mình có phải động cơ đặt ngay từ đầu là được thiết kế trong cái môi trường hoạt động nóng không ạ? 우리가 그 전동기의 지금 D등급, 그러니까 B 클래스나 F 클래스를 보면 Ví dụ như là cái động cơ dạng cấp B 등급의 허용 온도는 130도고요. Thường động cơ ở nhà máy này là nằm ở cấp F 100 là chịu nhiệt là 155 độ. cấp F ạ. 여기는 대부분 F 클래스예요. 그래서 155도까지 155도까지 F 클래스. 어쨌든 지금 우리가 전동기의 그 B급인 F 클래스가 여기는 최고 온도가 130도고 155도고 주변 온도 40도를 고려했을 때 허용 온도가 지금 허용 온도까지 고려하면 실질적으로 10도씨밖에 마진이 없어요. 네. thường là những cái động cơ này thì là ví dụ nó B nó chịu được ở 130 độ và ví dụ môi trường ở 40 độ thì cũng chỉ tăng được lên 80 độ là vẫn phải thừa một cái khoảng 10 độ chứ không để nó tăng đến hết kịch cỡ mà nó có thể chịu được. Còn ví dụ như cấp F là 155 độ và môi trường mình tính là 40 độ thì nó cũng chỉ tăng lên được 105 thôi, còn vẫn phải thừa ra 10 độ ở bên. 가장 이상적인 경우는 이와 같이 F등급으로 설계를 해주고 B등급으로 운전하는 경우가 가장 이상적인 경우 이런 경우에 이제 전동기 수명이 충분히 수명을 보장할 수 있는 그런 경우가 되겠습니다. Nhưng mà đối với cấp S của mình như nhà máy của mình là cấp S ấy, thì để nó vận hành với cái tuổi thọ cao nhất ấy, thì mình dùng cấp S nhưng mình lại vận hành dưới mức của cấp B, tức là cấp S mà có thể chịu được 155 độ chẳng hạn nhưng mình chỉ vận hành để nó cao lên cùng lắm là 80 độ
ở 35 độ thì cái tuổi thọ của động cơ của mình giữ được là cao nhất. Có tiêu chuẩn có 200 kinh nghiệm. Dạ. Tất cả đó là tiêu chuẩn 200 kinh nghiệm. 아까 그 T라는 그거 F인데 B급으로 운행하는 거는 이게 기준이에요? 아니면 경험이에요? 아니 기준이 아니 기준이 경험이 아니고 이건 증명이 되는 거예요. 왜냐하면 허용온도가 155도 허용온도가 증명되는 거예요? 155도인데 증명되는 거예요? 거기 지금 표에 지금 수명이 Nó là cái đã được chứng minh rồi đấy. Không phải kinh nghiệm mà không phải tiêu chuẩn, tức là nó đã được chứng minh rồi. 우리가 지금 F등급으로 가지고 F등급으로는 그 F등급으로 운전하면 10만 시간 우리가 수명을 보장한 10만 시간 수명이 보장된다면 B등급으로 운전하게 되면 25만 시간 2배 정도 이렇게 2배 이상으로 운동가 올라가서 수명을 유지할 수 있다는 거예요. 그러면은 그 원래 10만 시간 네. 운전하려고 하는데 근데 B등급을 운전하니까 네. 20만으로 할 수 있다. 그렇죠. ví dụ như họ nghiên cứu nhé, ví dụ một cái máy động cơ của mình định là sử dụng trong 100.000 giờ nếu mà mình sử dụng cấp F và hoạt động theo cấp F, nhưng mà nếu mà cấp F nhưng hoạt động theo cấp B thì cái động cơ này có thể hoạt động đến 200.000 giờ, tức là cái thời gian hoạt động của nó được gấp đôi, tức là nó đã được chứng minh rồi. 근데 물론 이것은 이제 이론적인 부분이고 그 전동기 운전 환경이라는 것도 영향을 많이 받기 때문에 확실하게 뭐 두 배로 đây 운전된다. đây là lý thuyết, tức là lý thuyết được nghiên cứu, có thể nó sẽ thay đổi một chút tùy theo môi trường khi mình hoạt động động cơ nữa, nhưng mà trên lý thuyết được nghiên cứu thì là nó có thể kéo dài tuổi thọ 2 lần như vậy. 어쨌든 저렴한 온도만 놓고 본다면 이렇게 수명을 인정할 수가 있는 방법입니다. Thì đây là một trong những cách mà để được kéo dài tuổi thọ của động cơ. 그리고 우리가 서비스 그 명판에 보시면 전동기 명판에 보시면 서비스 스펙터라는 게 아마 찍힌 게 있고 서비스 스펙터가 1.15다 이게 찍힌 게 있고 없는 게 있고 있을 Nếu mà 겁니다. nhìn trên động cơ của mình thì có thể là nó sẽ có một cái mác giãn tên là circuit factor và những cái thông tin liên quan đến cái động cơ của mình. Tùy 이런 hãng 경우는 họ dán có hãng họ không ạ? 네, 이런 경우는 약 15% 오버로드도 운전이 가능한 경우고요. Ví dụ như là trong trường hợp để nó ghi là SF 1.15 thì nó có thể vận hành là trên cho phép mức độ quá tải đến 15%. 결국은 이제 10도씨 온도 상승을 허용한다는 그런 개념으로 보시면 됩니다. Và nó có thể vận hành cao hơn cái mức nhiệt độ là cộng thêm 10 độ. 이 표를 보시면 서비스 팩터 1.0 100% 운전이 가능한 전동 같은 경우에 허용 온도가 B급인 경우에 이렇게 된다면 서비스 팩터 1.5인 전동기는 그보다 10도씨 정도의 온도가 상승되는 Đó thì là nó sẽ tùy theo cái tác ở bên ngoài cái service factor và những cái thông tin liên quan đến máy ấy. Thì ví dụ như là cái ghi là 1.0 thì nó chỉ vận hành được 100% thôi và không tăng được nhiệt độ, còn phía bên dưới là ví dụ 1.15 chẳng hạn thì là nó sẽ tăng vận hành hiệu quả. Giờ ví dụ cấp B thì có cái màu đỏ để đang đánh dấu ấy, thì nó có thể vận hành cao hơn được 15% quá tải và thêm được 10 độ. Nó là cái số dịch vụ ấy. Vâng, một số dịch vụ cái service factor nó sẽ dán cái tag ở trên động cơ của mình nhé. 그다음에 전동기의 토크와 전류 특성에 대해서 알아보겠습니다. Tiếp theo là cái phần đường đo tốc độ của mô men dòng điện. 우리가 전동기가 정지한 상태에서는 우리가 슬립이 1입니다. Khi nào động cơ của mình đang dừng thì nó sẽ là slip 1 là slip 1 ạ. 이쪽이 지금 전동기가 정지한 상태가 되어 있고 Khi cái cột này, cái cột dòng điện là sẽ là trong tình trạng là động cơ nó đang nguyên ạ. 전동기 들어가게 되면 전류가 크게 먹었다 해서 굉장히 감소하는 그런 형태를 보이고요. Khi mà động cơ bắt đầu hoạt động ấy, thì là cái đường màu xanh, cái dòng điện nó sẽ dần nó đi xuống ạ. 이게 전동기의 토크 특성 우선입니다. Còn cái đường cong tốc độ, cái tốc Q là cái đường chấm màu đen ấy. 네, 빨간 우선은 부하 특성, 부하의 그 토크 특성 우선이고요. Là còn cái đường màu đỏ là cái đường cong liên quan mô men. 실제로 우리가 전동기를 설계할 때는 일반적으로 봤을 때 일반적인 부하에서는 전동기보다 한 1.25에서 1.2배 정도
용량 크게 설계를 하거든요. thường là khi mà mình thiết kế động cơ thì mình sẽ để tải nó tăng 1.2로 되는 거. 1. 네, 190 정도. khoảng là mình sẽ thiết kế nó tăng cái tải của nó phải nhiều hơn tải vào động cơ là 150%, tức là 1.5 lần. 그래서 이제 전동기에 전달된 동력이 펌프 쪽으로 전달되면서 손실이 있기 때문에 좀 더 높게 설계하는 거고요. Tại vì là khi nó sẽ có tổn thất điện nhưng mà đi không thu chỉ là cũng 아니, 전동기에서 펌프가 좋아하니까 전동기에서 펌프 전달되는 동력이 100% 전달되는 게 아니라 손실이 좀 있다고. thì tại vì khi mà động cơ ví dụ nó truyền lực sang phía cái mơ vậy thì nó sẽ bị mất lực, mất tải, nên bao giờ cái tải ban đầu cũng phải cao hơn là cái tải mà cần để hoạt động cái động cơ. 만약에 그 펜과 같이 간선이 큰 거 같은 경우에는 좀 더 높게, 좀 더 전동기의 음량을 도화보다 더 크게 한 1.25배 정도, 그 정도 설계를 합니다. 네, 더 크면 더 그렇죠. 커야 펜 같은 경우에는 이게 돌기 시작할 때 간선이 또 빠지고 천천히 돌아요. 근데 전동기가 힘이 많이 들잖아요. 그러니까 좀 더 Nên 용량을 đặc biệt là 키워서 những cái động cơ càng lớn, ví dụ là động cơ dành cho quạt chẳng hạn, quạt lớn thì khi mà quạt nó khởi động thì nó sẽ từ từ nó sẽ quay từ từ và nó mất lực rất là nhiều đấy. Thì khi tải vào những cái động cơ lớn đấy thì mình còn phải để được lượng cái tải vào cao hơn so với là cái lượng dòng cái dòng tải của động cơ mà cần thiết. 어쨌든 일반적인 부하의 지금 전동기의 토크 특성과 일반적인 부하의 특성을 이런 식으로 지금 그려주고요. Thì mọi người có thể nhìn thấy những cái sơ đồ liên quan đến tải cũng như là liên quan đến vận tốc ở trên của động cơ ở trên màn hình. 전동기의 최대 특허가 아닌 최대 특허에서 내려온 시점에서 전동기 부하와 일체되는 시점이 운전 시점이 되겠습니다. 운전 시점, 그러니까 전동기의 토크가 최대로 증가했다가 내려오는 시점과 부하 수가 만나는 이 시점이 운전 포인트가 되는 거예요. Thì cái điểm 오퍼레이팅 포인트. cái điểm vận hành của nó chính là cái điểm cái điểm nối giữa cái đường màu cái điểm tốc cái đường cong tốc màu đen với cả cái đường tải màu đỏ ở bên dưới ạ. Là mọi người nhìn dấu số 4 đúng không ạ? Đấy chính là cái điểm bắt đầu vận hành của cái động cơ. 네, 다음에는 전동기의 그 써말 리미트하고 타이머 시간 전류 특성입니다. Tiếp theo sẽ là về giới hạn nhiệt và đường cong thời gian của nó. 그러니까 일반적으로 정지된 전동기나 부하가 정지되어 있을 때 전동기 기동수지 딱 넣으면은 전동기에 흐르는 전류는 약 6배, 10배까지 정도 흐릅니다. 부하가 정지되어 있는 부하를 우리가 기동하기 위해서 전동기의 기동수지를 누르게 되면 부하가 들어가고 전동기 아니 부하를 분리할 거 아니에요. 전동기가 돌면서 부하를 돌리잖아요. 전동기 정지되어 있고 정지되어 있는 부하를 전동기를 기동을 하면 그때 흐르는 전류가 6배에서 10배가 된다고. 기동 전류가. cái tải mà để khi mà mình bắt đầu ấn lúc đầu là mình mở tải xong rồi động cơ đang dừng và sau đấy mình ấn để động cơ hoạt động thì cái tải vào động cơ nó sẽ là gấp 6, cái dòng điện nó sẽ là gấp 6 lần. 지금 현재 이 특성곡선에서 지금 여기 지금 점선이 지금 기동 특성은 기동 전류를 나타내고 있습니다. cái đường chấm 네, 점선. cái đường chấm chính là cái đường hiển thị của tải khi mà bắt đầu vận hành động cơ. Đây sẽ đây. 얘같이 전동기의 기동 전류 특성 곡선은 여기서 지금 정지 상태에서 기동을 딱 하면 전동기의 특성 곡선, 전동기의 기동 특성 곡선인데요. Đây là cái đường cong mà khi mà mình bắt đầu vận hành cái động cơ. 여기서 여기 정지 상태에서 전동기 Đây là lúc mà đang dừng động cơ. 여기서 스위치를 딱 넣으면 Lúc này mình bắt đầu bật công tắc ạ. 전동기 기동해서 이런 식으로 습관적으로 전류가 올라갔다가 떨어집니다. đường điện nó sẽ bắt đầu nó sẽ dần tăng lên dần như thế này. 여기는 운전 전류고요. 운전 전류. Còn
mà bắt đầu mở nó sẽ lên dần đến cái dòng điện mà cần phải vận hành 이거 이제 động 쓰면서 cơ. 보통 이 정도 적용하기 때문에 nó sẽ lượng dòng điện của nó sẽ tăng lên khoảng 6 đến 10 lần từ lúc mà bắt đầu mở cho đến lúc mà vận hành bình thường. 이렇게 전류가 흐른 상태에서 가장 영향을 많이 전동기에서 가장 영향을 많이 받는 부분이 회전자입니다. Khi mà dòng điện nó tăng lên nhiều nha, thì cái phần bị ảnh hưởng lớn nhất chính là của rotor, đó là cái phần rotor. 이제 순간적으로 전류에 의해서 그 로타에 요도 전류가 발생이 되고 그 전류가 이제 그 전류가 주로 회전자의 공을 온도로 올리는 그런 역할을 합니다. Khi mà cái dòng điện nó lớn như này thì nó sẽ tác động lớn nhất lên cái rotor và nó sẽ làm cái rotor này nóng lên. 그리고 여기 보이는 그 빨간 선하고 그다음에 위에 보이는 까만 점선은 이 전동기의 열적 한계 특성을 나타내고 있습니다. 기동 특성 국선은 이렇고요. 그다음에 이제 위에 보이는 국선은 cái đường màu đỏ. 전동기의 열적 한계 특성입니다. 열적 한계. 열적. nó là cái đường mà giới hạn nhiệt, là cái đường màu đỏ. giới hạn nhiệt có thể hoạt động của động cơ. 방금 제가 말씀드린 것처럼 전동기 기동할 때 전류가 많이 흐르면서 전동기 회전자 과열된다고 말씀드렸잖아요. Nên khi mà như vừa thầy nói là khi mà hoạt động bắt đầu mở và đưa lên hoạt động của động cơ thì cái rotor là sẽ bị nóng, là nếu mà trong trường hợp có thể là quá nhiệt ở cái rotor này. 그래서 여기 빨간 곡선은 전동기가 식지 않은 상태, 핫 상태에서 열적 한계 곡선이고요. Cái đường màu đỏ là cái đường mà lúc mà động cơ nó nóng rồi, chứ không phải là cái lúc mà nó nguội. 그런데 위에 부분이 Nên là không phải lúc nó đang dừng hoạt động, không có nhiệt độ mà bắt đầu nó hoạt động rồi và nó nóng. 위에 곡선은 이제 전동기가 내각된 상태에서의 열적 한계 곡선입니다. Còn cái đường màu chấm màu đen ấy, là từ lúc nó nguội cho lên đến lúc cái giới hạn nhiệt đến lúc nó nóng nhất ạ. 이쪽으로 다시 와요. 전동기의 기동 전류와 열적 한계가 이제 간격이 멀어질수록 전동기는 좋은 전동기고요. Nghĩa là cái đường cong giữa dòng điện lúc mà vận hành máy động cơ với cả cái đường mà quá nhiệt của mình càng xa, cái khoảng cách của nó càng xa thì là càng tốt. 만약 예를 들어 전동기 전류가 바로 안 줄어들고 이런 식으로 간다고 치면 Nhưng mà cái dòng điện từ lúc mở động cơ cho đến lúc nó hoạt động bình thường, nó không lên dần như này mà nó thành một đường cong như vậy, gần sát với cái đường quá nhiệt của mình thì là 전동기 열적 한계까지 초과를 해서 전동기가 열적 데미지를 입게 됩니다. thì lúc này là nó sẽ càng gần vào cái đường quá nhiệt này thì là động cơ của mình sẽ bị quá tải, sẽ không tốt. 우리가 우리가 운전 절차서에 아마 전동기 기동 횟수 제한이라는 게 아마 다 명시가 되어 있을 겁니다. Thì thường là trong cái hướng dẫn thì sẽ có một cái giới hạn về số lần hoạt động của cái động cơ. 네, 그래서 전동기의 기동 횟수를 제한하는 이유가 전동기 기동하게 되면 온도가 이렇게 올라갔다가
전등기 정작이 되면 이렇게 떨어지게 됩니다. Nên là số lần sẽ phải có giới hạn về số lần khởi động của động cơ ấy. tự động khởi động như vậy. Số lần khởi động. 네, 완전히 이제 냉각이 되면 이런 식으로 이제 온도가 떨어지지만 다시 기동을 하면 이제 문제는 없어요. Có giới hạn về số lần khởi động là bởi vì khi mà khởi động thì nó Evo 4 그러니까 전등기 온도가 이렇게 thì 올라갈까요? nhiệt độ của nó sẽ tăng lên, rồi khi mà tắt thì nó lại xuống, khi mà mình khởi động lại thì nó lại tăng lên. 열정하면 초과하잖아요. Làm gì có cái động cơ nào sẽ giới hạn về số lần khởi động, nó chỉ có là giới hạn về thời gian giữa hai lần khởi động gần nhau. 이게 그 기동 횟수 제한이 없고 그렇죠. 기동 마다 기간이 그 얼마나 틈을 줘야 되는지 그런 것만 있다고 알고 있어요. 대형 전등기 기동 횟수 제한이 반드시 있습니다. Những cái động cơ dạng lớn ý, thì 100% là sẽ có giới hạn về số lần khởi động. 뭐 Tức là bạn này nói là số lần khởi động trong cái thời gian ngắn chứ không phải thời gian dài. Đó. Nhưng trái ý là trong một Giới thời gian hạn. ngắn thì không có giới hạn. khởi động được 2 năm bị sự cố là cái điện tử nó toàn điện tử. Ok, khả năng lại. 이런 식으로 충분히 냉각된 상태에서 다시 기동을 하면 전동기에 데미지가 없지만 예를 들어 가지고 Đúng rồi, như thầy cũng có nói là có giới hạn về số lần khởi động và cũng phải có giới hạn về thời gian, tức là phải để cho nó một thời gian để nó nghỉ, nó nguội, sau đó thì mình mới khởi động lại. 전동기가 냉각되지 않는 전동기 완전히 안 식었는데 한 번 기동했다가 다시 이제 온도가 식는 중에 다시 재기동을 하게 되면 이쪽도 다시 온도가 이렇게 올라가요. Thì giống như là mình nói nếu mình không có thời gian cho nó nghỉ nguội ấy, thì mình khởi động thì nó đang nóng lên này rồi mình tắt nó nhưng mà nó chưa kịp nguội hết thì nó bắt đầu khởi động từ đây thì nhiệt độ nó có thể tăng lên, ví dụ tăng 80 độ từ từ bắt đầu từ đây thì nó lại tăng lên vụt lên đến đây thôi. 다시 정지했다가 다시 들어가면 이런 식으로 Thế là cứ mỗi lần khởi động mà mình không để cho nó kịp nghỉ để mát ấy, thì là nó cứ nhiệt độ nó cứ tăng dần như vậy. 이렇게 되면 이 전동기에 열정 한계에 초과하게 돼가지고 전동기에 흡전자가 되게 됩니다. Chắc chắn là cái ví dụ như đây cái đường ngang này là cái đường mà nhiệt độ quá cái giới hạn nhiệt độ của nó thì mình khởi động nhiều lần như này sẽ đến một lúc mà nó sẽ quá cái nhiệt độ giới hạn của động cơ. Chị hỏi chuyên gia là khởi động mấy lần trong thời gian bao lâu? 아, Là theo khuyến cáo của chuyên gia. 그 보통은 뭐 어느 시간에 몇 번 기동할 수 있는지 그런 거 기준이 있어요. 예를 들어 뭐 1시간 아니면 한 시간에 몇 번까지만 할 수 있다. 그런 게 아마 저기 매뉴얼에 나와 있을 겁니다. Cái này tùy từ loại động cơ nó sẽ có trong cái bảng, trong cái quyển hướng dẫn của động cơ ấy. 보통 그 저기 그렇지 않 매뉴얼에 그게 없다면 메이커한테 그걸 한번 대형 전동 같은 경우는 특히 이게 중요하기 때문에 그걸 Nếu mà 메이커한테 không có trong cái menu ở trong cái quyển hướng dẫn của mình thì bắt buộc là mình phải hỏi bên nhà sản xuất. Đặc biệt là những cái động cơ loại lớn thì cái việc là giới hạn thời gian cũng như giới hạn số lần khởi động rất là quan trọng. 보통 연속 기동 대형 전동 같은 경우는 연속 기동이 2번 정도까지 허용이 됩니다. Chị hỏi chuyên gia ví dụ cái quất khối đấy. Ví dụ như thầy đang nói là ví dụ như động cơ dành cho cái quạt đấy thì là động cơ lớn thì là chỉ được 2 lần thôi. Hay là động cơ nào không? Khởi động 2 lần ạ. 우리가 무브와 테스트 Em trả lời thoải mái. Đéo bình đéo đâu nữa. Kinh bỏi á. Học hỏi. 여기 있네. 포스타임 여기. 홀드 상태에서 4번, 핫 상태에서 2번이잖아. Thì ở đây nó có ghi ạ, là số lần khởi động đấy ạ. Ở trong tình trạng là nguội thì là được 4 lần. Đây nhá. Đây số lần cuối cùng nhá. 4 lần Nếu mà nào? nguội là 4 lần. Trong tình trạng Nóng đang là nóng là 2 lần. 2 lần trong thời gian bao lâu? 시간은 nhiệt độ. Cái đồ bên đồ 시간은 우리가 홀드 상태라는 것은 그 전동기를 주정하게 되면 온도가 올라가잖아요. 그럼 온도가 뜰 거 아니에요. 그게 대기 온도가 똑같아지는 온도가 그게 시간이에요. 정확하게 그 시간은 냉각에 따라 달라지기 때문에 그 시간을 cái 정확히 thời gian này nó không ghi là bởi vì nó còn tùy nhiệt độ của cái môi trường cộng với là cái độ làm mát. Ví dụ như môi trường của mình 40 độ thì lúc nó khô tức là lúc nó mát ở chính bình thường là nhiệt độ của cái cân bằng nhiệt độ môi trường. bằng với nhiệt độ môi trường.
là trong tình trạng nó mát, còn tình trạng nó nóng tức là mình đã khởi động lên và nó đã quá thời gian nhiệt độ của môi trường rồi. 그래서 그런 사항들을 전부 그 절차서에 운전 절차서에 반영을 해가지고 Thế nên là mình phải check từng cái động cơ là nó sẽ có hướng dẫn về việc là khởi động động cơ ấy. Thì mình check và mình sẽ phải hoạt động, mình sẽ phải vận hành nó đúng với cả là hướng dẫn của nhà sản xuất. 어쨌든 전동기를 한 번 기동할 때마다 전동기 수명이 단축되니까 꼭 운전할 때마다 그런 기동 횟수 제한을 지켜야 한다. Thì mỗi lần khởi động ấy là nó sẽ là một lần giảm tuổi thọ của cái động cơ. Thế nên là bắt buộc là mình phải khởi động đúng với cả là cái tiêu chuẩn của nhà sản xuất đưa ra cho cái động cơ đấy. 네, 다음에는 이제 전동기 트러블슈팅 부분인데요. Tiếp theo là cái phần mà xử lý các cái sự cố ở động cơ. 이거 앞서 가지고 Chị hỏi em bé cái hệ số dịch vụ 1 chấm hoặc là 1.5 đó, cái hệ số cho phép quá nhiệt hay là quá tải? Quá nhiệt. Vừa nãy thầy có ghi ở trong cái tờ trước ấy là nó có thể 1.15 đúng không? 1.15 thầy vừa ghi là vận hành được hơn 15% cộng với là thêm được 10 độ. 제가 전동기 기동할 때마다 전동 운전자가 영향을 받는다는 말씀을 드렸는데요. 그 충격이 얼마나 되는지 한번 사진으로 보여드리겠습니다. Thầy sẽ cho xem các cái trường hợp thực tế bên ngoài. 네, 대형 전동기의 지금 그 농용 운전자입니다. Đây là cái rotor của một cái động cơ dạng lớn ạ. 네, 여러 가지 양쪽에 내각 팬이 달려 있고요. 내각 핀. Ở hai bên thì nó sẽ có cái quạt để làm mát. 네, 그 충격에 의해서 여러 가지 이게 잠깐 말씀드린 그 단락판입니다. 단락판. Nó sẽ có một cái phần gắn vào cái đuôi ạ. 단락판 부분이 이게 지금 도체인데 Ở đây là kim loại cứng ạ. 여러 가지 그 충격에 의해 가지고 Nó bị va đập 크랙이 가는 경우도 많이 발생해요. và nó tạo ra cái vết nứt khá là nhiều. 네, 크랙이 여기가 지금 용접을 해놨는데 bị gãy ạ, bị vỡ đấy. 네, 크랙이 같습니다. 여기도 지금 크랙이 같죠? Ở đây mọi người thấy là nó bị gãy ạ. 그 내부에 지금 그 악칭이 난 사례도 악칭이 발생된 사례도 있고요. Ở bên trong thì nó cũng có trường hợp là động cơ nó bị bổ quang, bị đãng sinh. 그다음에 여기는 지금 운전자의 용접한 부위가 이탈이 돼가지고 Rồi có ví dụ có trường hợp là cái phần hàn bên trong cái rotor ấy, nó bị rời ra. 그게 이제 고정자 본thân 갉아먹은 그런 그림입니다. Ở bên trong cái phần hàn nó bị rời ra. 여같이 열을 받으면 이게 운전자가 순간적으로 과열되면서 밴딩이 됩니다. 그런 거 이가 튀어나와가지고 운전자의 고장을 갉아먹는 Khi mà 경우가 cái 있어요. rotor này nó bị nóng thì nó cũng sẽ gây ra 열이 vào trong 근데 이게 기동할 때 기동 시 발생되는 그 열에 의해서 이게 그 과열되는 thì 경우 nó bị quá nhiệt và dẫn đến là cái cánh này của nó bị lệch ra hẳn luôn. 여같이냐 그래도 그 애들이 쇼트링 쪽에 크랙이 발생하는 경우는 다반사에 오더라도 Cái phần short ring, cái phần cuộn tròn ở đầu một cái rotor nó cũng bị gãy, bị nứt, bị gãy. 전동기 분해 점검 하실 때도 운전자 사실은 딱 꺼내고 보면 그냥 석덩이 같이 보이는데 저런 비파기 시험을 통해서 건전성을 확인해야 됩니다. Thì khi mà mình mở động cơ và lôi nó ra thì nhìn cái rotor nó chỉ như là một cái cục kim loại thôi, nhưng mà cũng phải xem xét rất kỹ ở từng vùng của nó xem có vùng nào bị nứt như vậy hay không. 네, 이와 같이 운전자가 데미지가 있습니다. Buộc 운전자 몸체가 데미지를 입는 đến gì
예, 뱀이 상상을 못했다. ở bên trong mọi người có thể nhìn thấy là khi mà lôi ra lôi tờ nó rất gặp rất là nhiều vấn đề hư hỏng bên trong. 말씀드린 기동할 때 이게 다 있는 기동할 때 기둥 절제에서 입은 뱀이들입니다. Đây là gọi là những cái lỗi mà khi mà khởi động động cơ do dòng điện mà gây ra những cái lỗi bên trong động cơ. 예, 지금 이거는 지금 그 현재 그 소트 단락하는 단락 링을 분리하는 상태입니다. Cái này là cái ring cái vòng vòng đi ở bên ngoài của cái đầu hai cái rotor kìa. Khi 전부 mà 다 tháo ra nó sẽ nhìn thấy nó như này. 전부 다 브레이징 용접 쪽에서 동파하고 이 단락 하나하고 같이 용접을 해놨는데 Đúng rồi. Đây là cái này là nó được hàn giữa cái ring này, giữa cái vòng này với là cái rotor à. 로터 다하고 동공하고 với cả cái thanh của cái rotor nó được hàn vào với nhau ạ. 그런 것들이 이제 열적 충격을 받게 되면 이렇게 떨어져 나가요. Khi nó được hàn khi mà động cơ nó hoạt động ấy nó bị va đập nó rung và nó bị rời ra ngoài luôn cái khâu tròn. 예, 1분 여기서 마치고 10분만 쉬었다가 다시 하겠습니다.